Bạn thử tưởng tượng xem, có một sinh vật nhỏ xíu, nhưng lại có một bộ máy sinh học với sức mạnh gần như không thể tin nổi. Đây chính là thế giới của chim ruồi, một báu vật của thế giới loài chim đó. Khi hoạt động mạnh nhất, tim của chim ruồi có thể đập hơn 1.200 lần mỗi phút. Để dễ hình dung ha, tim của một người khỏe mạnh khi nghỉ ngơi chỉ đập khoảng 60 đến 100 lần mỗi phút thôi. Nhịp tim của chim ruồi là bằng chứng cho cuộc sống với nhịp độ cực nhanh của nó. Nhịp tim nhanh này không chỉ là một con số thú vị đâu, mà nó chính là cốt lõi cho sự sống của chim ruồi. Nó thúc đẩy quá trình trao đổi chất, đột năng lượng với tốc độ chóng mặt, cung cấp sức mạnh cho những cú bay vút đi và hành trình tìm kiếm thức ăn không ngừng nghỉ. Chim ruồi là loài vật luôn luôn chuyển động. Kiểu bay đứng yên một chỗ đặc trưng và những chuyện di cư dài ơi là dài của chúng đều cần một lượng năng lượng khổng lồ. Nhiều loài chim ruồi còn nhẹ hơn cả một đống xu nhỏ, có loài chi nặng khoảng 2 gam thôi đó. Chim ruồi giống như một điều lạ lùng vậy. Nhìn thì mong manh, nhưng lại có một sức mạnh bên trong và một động cơ mà vận động viên chạy bên nào cũng phải mơ ước. Trái tim của chim ruồi, trung tâm của cuộc sống đầy năng lượng này, là một tuyệt tác của tạo hóa. So với kích thước cơ thể, tim của nó rất là lớn, chiếm tới 2,5% tổng trọng lượng cơ thể lẫn đó. Giống như tim của chúng ta, tim chim ruồi cũng có 4 ngăn. Các ngăn tim này làm việc không mệt mỏi để bơm máu giàu oxy đi khắp cơ thể bé nhỏ của nó. Trái tim mạnh mẽ này giúp nó có một trong những tốc độ trao đổi chất nhanh nhất trong các loài động vật máu nóng. Chúng đốt cháy calo với tốc độ đáng kinh ngạc, nhất là khi đang bay. Người ta ước tính tốc độ trao đổi chất của chim ruồi khi bay đứng yên một chỗ cao gấp 10 lần so với một vận động viên chạy marathon khi đang gắng sức nhất. Chim ruồi có lá phổi cực kỳ hiệu quả, có thể lấy được rất nhiều oxy từ không khí mà chúng hít vào. Hệ tuần hoàn của chúng được thiết kế để vận chuyển oxy và chất dinh dưỡng đến các mô với tốc độ nhanh nhất. Cuộc sống của chim ruồi giống như một cuộc chạy đua với thời gian vậy. Phải liên tục tìm đủ năng lượng để giữ cho động cơ bên trong hoạt động. Thật là một sự phối hợp kỳ diệu, một cơ thể bé nhỏ hoạt động ở mức tối đa mà sinh học cho phép. Để cung cấp năng lượng cho nhịp tim cực nhanh và lối sống tốc độ cao, chim ruồi chủ yếu dựa vào mắt hoa. Thứ nước ngọt này do hoa tạo ra, rất giàu các loại đường đơn giản như là đường mía, đường gluco và đường fructo. Mắt hoa giống như là nhiên liệu tên lửa năng lượng cao cho những chú chim bé nhỏ này vậy. Trung bình mỗi ngày, một con chim ruồi sẽ tiêu thụ một lượng đường bằng khoảng một nửa trọng lượng cơ thể của nó. Để làm được điều này, chim ruồi phải ăn gần như liên tục, ghé thăm hàng trăm, đôi khi hàng ngàn bông hoa mỗi ngày. Mặc dù mật hoa cung cấp tinh bột cần thiết cho năng lượng, nhưng nó lại thiếu các chất dinh dưỡng quan trọng khác, nhất là đạm. Để bổ sung vào bữa ăn, chim ruồi còn là những tay săn côn trùng nhỏ và nhện rất cũ. Đường từ mật hoa có thể được tiêu hóa và hấp thu vào máu chỉ trong vài phút, cung cấp năng lượng gần như ngay lập tức. Toàn bộ hệ thống, từ chiếc lưỡi đặc biệt dùng để hút mắt hoa cho đến khả năng hấp thu cực nhanh ở ruột, đều được thiết kế để đạt tốc độ và hiệu quả cao nhất. Một trong những cách thích nghi thú vị nhất giúp chim ruồi sống sót với lối sống tốn nhiều năng lượng này là một trạng thái gọi là ngủ nghỉ. Ngủ nghỉ là một kiểu ngủ sâu, một trạng thái hạ thân nhiệt có kiểm soát. Khi đó, chim sẽ giảm mạnh quá trình trao đổi chất để tiết kiệm năng lượng. Khi ngủ nghỉ, nhiệt độ cơ thể của chim ruồi có thể giảm mạnh từ mức bình thường ban ngày xuống thấp bằng nhiệt độ không khí xung quanh luôn đó. Nhịp tim của nó có thể giảm xuống chỉ còn 50 nhịp mỗi phút. Sự sụt giảm đáng kể hoạt động trao đổi chất này giúp chim tiết kiệm được nguồn năng lượng dự trữ quý giá. Thân của chúng cũng rất hiệu quả, có thể xử lý lượng nước lớn mà chúng uống vào cùng với mật hoa. Tất cả những sự thích nghi này cho thấy khả năng phục hồi đáng kinh ngạc của chim ruồi. Cuộc sống của chim ruồi xoay quanh việc tìm kiếm và tiêu thụ mật hoa, một chất ngọt do các loài cây có hoa tiết ra. Chim ruồi thường thích một số loại hoa nhất định, thường là những bông hoa có màu sắc sặc sỡ và hình ống. Cách mà chim ruồi ăn uống thật sự rất là tài tình. Lưỡi dài của chúng có cấu tạo rất đặc biệt. Đầu lưỡi thường chế đôi và có nhiều sợi lông nhỏ li ti. Khi lưỡi chạm vào mắt hoa, những sợi lông này sẽ bung ra, rồi khi lưỡi rút lại, chúng cuốn vào, giữ mặt hoa lại. Vì tốc độ trao đổi chất cực kỳ cao, chim ruồi phải ăn rất thường xuyên. Nhu cầu thức ăn liên tục này thường dẫn đến hành vi bảo vệ lãnh thổ rất quyết liệt. Dù mắt hoa cung cấp phần lớn lượng calo cần thiết, nhưng về cơ bản, nó chỉ là nước đường thôi. Để có đủ chất đạm, vitamin và khoáng chất quan trọng, chim ruồi phải ăn thêm côn trùng nhỏ và nhện.
Chim ruồi là những nhà nhào lớn trên không không ai sánh bằng, với kỹ năng bay độc nhất vô nhị trong thế giới loài chim. Chúng là loài chim duy nhất có thể bay đứng yên một chỗ liên tục, giữ nguyên vị trí giữa không trung một cách hoàn hảo. Chúng có thể bay tới, bay lùi, bay ngang và thậm chí bay lộn ngược trong giây lát nữa đó. Khả năng bay lượn phi thường này có được là nhờ cấu trúc cánh đặc biệt và nhịp đập cánh cực kỳ nhanh. Tùy theo loài, cánh cửa chim ruồi có thể đập từ 10 hải đến 80 lần mỗi giây. Bay đứng yên một chỗ là kiểu bay cực kỳ tốn năng lượng. Tim của chim ruồi bơm một lượng lớn máu giàu oxy đến các cơ bay mạnh mẽ của nó. Những cơ này cần nguồn cung cấp nhiên liệu và oxy liên tục và dồi dào để duy trì những cú cò bóp nhanh như vậy. Không giống các loài chim khác chủ yếu tạo lực nâng khi đập cánh xuống, chim ruồi tạo lực nâng ca khi đập cánh lên và đập cánh xuống. Cánh cửa chúng xoay ở khớp vai, giúp chúng về thành hình số 8 trong không khí. Vậy là, chúng ta quay lại với sự thật đáng kinh ngạc. Một trái tim có thể đập hơn 1.200 lần mỗi phút. Nhịp đập đáng kinh ngạc này không chỉ là một con số đâu. Nó chính là điều cốt yếu làm nên một con chim ruồi. Sức mạnh và sức bền phi thường chứa đựng trong một thân hình nhỏ bé như vậy, là lời nhắc nhở về những điều kỳ diệu mà sự tiến hóa có thể tạo ra. Chim ruồi là một minh chứng sống động cho sự thích nghi phi thường. Từ trái tim quá khổ, quá trình trao đổi chất siêu hiệu quả, cho đến bộ phận ăn uống chuyên biệt và khả năng ngủ nghỉ, mọi khía cạnh sinh học của chim ruồi đều được điều chỉnh hoàn hảo để sinh tồn. Ngoài những điều kỳ diệu của riêng mình, chim ruồi còn đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái của chúng. Khi chúng bay chuyển từ hoa này sang hoa khác, chúng chính là những người thu phận quan trọng cho rất nhiều loài thực vật. Dù có trái tim mạnh mẽ và những khả năng thích nghi đáng kinh ngạc, chúng vẫn là những sinh vật mong manh, và số lượng của chúng có thể bị ảnh hưởng bởi mất môi trường sống và biến đổi khí hậu. Tóm lại, chim ruồi, với trái tim đập liên hồi của nó, không chỉ đơn thuần là một loài chim đẹp. Chim ruồi thực sự là một kỳ quan của thiên nhiên, một người khổng lồ tí hồn với trái tim đập theo nhịp điệu sôi động của chính sự sống.